Xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Đan Trần Trang Trí Nội Thất. Và hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn xử lý mối nối và à, xử lý những cái phần phía trong này. Vì một cái lý do nào đó thì các bạn đã quên tích bột cho cái phần trong này đó, hoặc là cái thời gian của chúng ta không có cho phép, thì bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm sao để mà trích cái phần trong này. Và các bạn đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ kênh tiếp tục phát triển về sau nha. Cảm ơn. Và bây giờ chúng ta sẽ vào luôn công việc. Và ở cái vị trí nhỏ này ta có thể là rất là khó để mà làm cho nó đẹp được, có thể rất là khó để mà chúng ta có thể trích bột vào đây đó. Thì các bạn hãy chuẩn bị cho tôi là cái miếng nhỏ này như thế này đó, chúng ta cắt nhỏ ra như thế này đó, nó sẽ nhỏ nhỏ hơn 1 cm để các bạn có thể vuốt nó dễ dàng hơn. Và cái bên này thì chúng ta sẽ làm miếng nhỏ hơn đó. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ làm luôn ha. Và chúng ta đã có bột như thế này đó, rất là dẻo ha. Chúng ta sẽ đắp làm sao để cho nó điều chỉnh cho nó tròn lại đó. Ok, và như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong cái phần trích bột cho cái mặt dựng phía trên ở trong hộc. Giờ chúng ta sẽ dán lưới và xử lý những cái lỗ đinh này, những cái lỗ vít này, những cái mí này, mí tấm này. Và chúng ta đã có một cái cuộn lưới như thế này. Đây là lưới nha. Và chúng ta sẽ dán là một nửa phía trên và một nửa cho nó thưa xuống. Và đối với cái lưới mà dán 50-50 như thế này thì chúng ta chỉ dán ở cái phần vòng cung đó, cái phần nào mà có góc tròn á là chúng ta sẽ dán cái phần góc tròn đó, chúng ta sẽ dán cái phần góc tròn. Còn những cái phần thẳng này chúng ta sẽ, nó sẽ như thế này. Đường thẳng thì chúng ta sẽ dán mặt đáy đó, và không có dán mặt không. Và cái vòng cung thì chúng ta sẽ dán 50-50 thế này. Và bây giờ chúng ta sẽ cắt nhỏ nó ra đó, cắt nhỏ khoảng 2-3 cm một đoạn. Ok, sau khi chúng ta đã cắt nhỏ nó ra như thế này đó, thì bây giờ chúng ta sẽ dùng cái miếng mũ, miếng nhựa này ép vô, dán vào cho nó kín. Và tiếp đến chúng ta sẽ xử lý bột, chúng ta sẽ trích bột vào đây. Xử lý làm sao cho nó còn nguyên hình nguyên dạng nha, nó phải tròn nha.
Và sau khi đã xử lý muối nối nó khô ráo như thế này đó, thì bây giờ chúng ta sẽ trích một lớp bột mỏng để chúng ta lấp những cái mặt giấy thạch cao này, điều chỉnh lại mặt bằng mặt phẳng đó. Và lúc đó chúng ta sẽ chà nhám và sơn phối màu cho nó. Và chúng ta cũng sẽ điều chỉnh cho cái mặt dựng phía trên thêm một lần nữa. Nó đã khô thì bắt đầu chúng ta sẽ làm nhẵn mịn cái bề mặt của nó bằng giấy nhám ha, bằng những tờ giấy nhám như thế này. Và như vậy chúng ta đã làm nhẵn mịn cái bề mặt của nó. Và bây giờ đến công đoạn là chúng ta sẽ sơn ha. Và tôi sẽ cho ở phần vị trí cái trái tim bên trên thì nó sẽ là màu hồng. Trái tim lớn tôi sẽ làm cho nó một màu xanh lam. Ok. Và chúng ta sẽ cắt rời ở vị trí này. Và chúng ta sẽ chờ cho nó khô khoảng tầm 3 tiếng và chúng ta sẽ làm lại thêm một lần nữa.
Các bạn thấy mẫu này như thế nào? Nó thích hợp cho phòng ngủ, phòng em bé. Đó, rất là đẹp ha. Các bạn đừng quên nhấn đăng ký để ủng hộ kênh, để kênh có thể phát triển mạnh về sau. Và video hôm nay sẽ kết thúc tại đây. Và tôi xin chúc các bạn xem video thật là vui vẻ và chúc các bạn mỗi ngày tràn đầy năng lượng để làm việc. Chúc các bạn có nhiều công việc để làm và thành công. Xin chào tạm biệt. Chào tạm biệt tất cả mọi người. Xin chào.